Xin kính chào quý vị và các bạn. Vườn quốc gia Cốc Phương tại Ninh Bình không chỉ nổi tiếng với những loài cây quý hiếm, hệ động vật hoang dã phong phú mà còn thu hút du khách bởi đang là mùa bướm xuất hiện nhiều. Thời điểm này, du khách sẽ có cơ hội trải nghiệm vô cùng thú vị với hơn 400 loài bướm rất nhiều màu sắc. Trong không gian cây cối xanh tươi mát mẻ, vừa hít căng bầu không khí trong lành, vừa ngắm nhìn đàn bướm màu sắc hiền hòa tung bay trong nắng, bạn sẽ nhận ra sự hòa hợp tuyệt vời giữa con người với thiên nhiên. Dự báo thời tiết Ninh Bình trong ngày thứ hai và cả hai ngày sau đều rất lý tưởng cho các kế hoạch du lịch. Ngày hôm nào, trời cũng sẽ nắng từ sáng đến chiều, không mưa. Nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng dần, từ 28 độ vào ngày thứ hai, lên 30 độ rồi 32 độ vào ngày thứ tư. Về tối và đêm, không khí dịu mát, còn 22 đến 24 độ. Nắng sẽ xuất hiện ở hầu khắp Trung Bộ trong ngày thứ ba của kỳ nghỉ lễ. Nhiệt độ cao nhất từ Thanh Hóa trở xuống tới Huế là từ 28 đến 32 độ, còn từ Đà Nẵng trở xuống tới Phan Thiết, nhiệt độ nhỉnh hơn 31 đến 33 độ. Thành phố biển Nha Trang cũng có thời tiết đẹp trong dịp này. Dự báo ngày thứ hai và cả hai ngày sau đó, trời sẽ nắng nhiều, cảm giác khá nóng trong buổi trưa đầu giờ chiều. Nhiệt độ cao nhất là 32 đến 33 độ. Buổi sáng và chiều muộn trời dịu mát, thoáng đãng, hoàn toàn thích hợp cho những kế hoạch du lịch biển đảo. Nam Bộ sang tới ngày thứ hai, nắng nóng sẽ xuất hiện nhiều hơn. Tại thành phố Hồ Chí Minh, Biên Hòa, Đồng Phú, Thủ Dầu Một, Tây Ninh, xuống tới Châu Đốc và Vĩnh Long, nắng nóng 35-37 độ. Về chiều tối, mưa trái mùa xảy ra ở một vài nơi, đề phòng với gió giật và sấm sét đi kèm. Những cơn mưa về chiều tối tiếp tục xuất hiện tại Cà Mau trong ngày thứ hai và cả hai ngày sau đó. Thời điểm thích hợp cho những kế hoạch vui chơi khám phá là từ sáng đến chiều, lúc trời có nắng, nhiệt độ sẽ là khoảng 32 đến 33 độ. Tối và đêm trời mát do có gió thổi đều, nhiệt độ hạ xuống còn 27 đến 29 độ. Cuối bản tin sẽ là phần dự báo thời tiết cho một số thành phố du lịch khác trên cả nước.